北龙王与紫炎大战时，竟然施展禁术化龙镜，让萧炎暴怒。他化身为毁灭活体，是人的掩护下，即将收服疑似天阶斗技的卷轴，本州霸主之位，自此易主。Không lâu sau, tại nơi sâu thẳm nhất của vùng tử địa, hắn thấy một con cự long khổng lồ toàn thân phát ra ánh hoàng kim rực rỡ đang ngủ say. Từ mỗi một cái vẩy, mỗi một cái nhấc đuôi của nó, vô số đạo lôi điện màu vàng kim mang theo sức mạnh hủy thiên diệt địa xẹt ra xung quanh. Nhìn nó, Tiêu Viêm giật mình nói: Đây chính là đạo đan lôi huyền thoại, chỉ xuất hiện khi luyện chế cửu phẩm kim đan. Cửu huyền kim lôi sao? Chỉ khi nào luyện chế ra cửu phẩm kim đan, đan dược tối cao, ngọn cửu huyền kim lôi này mới có cơ hội xuất thế. Nói đến đây, Tiêu Viêm trong đầu liên tục tuôn ra từng dòng suy nghĩ. Theo lời hắn, có lẽ con rồng kia tu vi đang ngang ngửa thất tinh đấu thánh. Một lát sau, hắn mới lẩm bẩm, nơi này vậy mà lại có thể tự mình sản sinh ra cửu huyền kim lôi. Nhìn thấy cảnh tượng chấn nhiếp tâm can như thế, Tiêu Viêm không kìm được mà nuốt một ngụm nước bọt. Bất ngờ, khi Tiêu Viêm tới không lâu, mấy đạo hắc ma lôi gần đó như con rồng quay phát đầu lại, phát ra tiếng gầm giống rồi lao thẳng về phía Tiêu Viêm. Thấy mình bị phát hiện, Tiêu Viêm không chút do dự, lập tức vận chuyển thâm pháp nhanh chóng xoay người bỏ chạy. Hành động tháo chạy của Tiêu Viêm giống như một mồi lửa châm ngòi cho cả lôi trì, số lượng hắc ma lôi truy đuổi phía sau mỗi lúc một nhiều. Thấy thế, Tiêu Viêm lập tức vung tay gọi Bắc Vương ra chắn trước mặt, Tiểu Y cũng vội vã xuất hiện để hộ vệ phía sau. Ngay khi Tiêu Viêm vừa thiết lập xong thế trận, đàn rồng đen đã liền ập tới, ngay lập tức nó liền bị Bắc Vương và Tiểu Y thôn phệ. Tuy nhẹ nhàng hóa giải được công kích đầu tiên, Tiêu Viêm vẫn nhanh chóng bỏ chạy. Thế nhưng đúng vào lúc này, con cửu huyền kim lôi vốn đang nhắm mắt say ngủ kia đã chậm rãi mở bừng đôi mắt khổng lồ. Giật mình, Tiêu Viêm lẩm bẩm: nguy to, thứ kia đã thức giấc rồi. Thanh âm vừa dứt, tinh thần lực như khối băng vạn năm của con lôi long đã găm chặt vào người, khiến đầu óc Tiêu Viêm như muốn nổ tung vì áp lực. Thấy sinh vật nhân loại nhỏ bé dám đại náo lãnh địa rồi bỏ chạy, con lôi long màu vàng nhẹ nhàng há mồm. Một đạo lôi điện khổng lồ màu vàng kim lớn chừng trăm trượng khề ra vượt không gian lao thẳng về phía Tiêu Viêm. Thấy thế, đấu khí mênh mông trong cơ thể điên cuồng tuôn ra, Tiêu Viêm ngưng tụ một luồng lốc xoáy khổng lồ trước người. Sau đó, hắn cùng Tiểu Y truyền toàn bộ lực lượng vào thân thể Bắc Vương. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy uỳnh một tiếng, cú va chạm kịch liệt mang theo lực đạo vạn quân, khiến thân thể kiên cố của Bắc Vương cùng Tiêu Viêm bị đánh văng ra sau. Rất may, Tiểu Y đã dùng ra một tầng phòng ngự như cái kén bao phủ cả ba ở bên trong. Thậm chí, Tiểu Y còn phải cố gắng thôn phệ đạo lôi điện đó rồi truyền cho Tiêu Viêm, năng lượng quá tàn bạo khiến hắn cũng phải nhăn nhó. Còn thân thể Bắc Vương, nó cũng đã xuất hiện những vết nứt lỏng như ti. Thấy thế, Tiêu Viêm giật mình nói, cửu huyền kim lôi quá mức khủng khiếp, đến cả thân thể của Bắc Vương mà cũng không chịu nổi. Dứt lời, không dám chậm trễ, hắn vội vàng thu hồi Bắc Vương vào trong nạp giới. Sau đó, hắn mới bắt đầu cùng Tiểu Y thôn phệ nốt tia lôi địa khi nãy. Một lúc sau, Tiêu Viêm mở mắt, hắn hưng phấn, nhờ luồng lôi địa của cửu huyền kim lôi, hắn đã trực tiếp đột phá ngũ tinh đấu thánh hậu kỳ. Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn, hắn cũng không dám chậm trễ mà lui ra xa con rồng vàng rực kia, đồng thời cũng dùng tinh thần lực dò xét. Bất ngờ hắn thấy thân hình khổng lồ của con rồng vàng bất chợt tự bạo, nổ tung thành vô số luồng lôi địa khổng lồ đan xen vào nhau. Khắp không gian hư vô tràn ngập những tiếng long ngâm kinh thiên động địa, uy áp mạnh đến mức đám hắc ma lôi xung quanh cũng né ra. Thấy thế, Tiêu Viêm giật mình lẩm bẩm, linh khí đang điên cuồng hội tụ, cửu huyền kim lôi đang tiến hành tụ linh sao? Chứng kiến màn dị tượng thần kỳ này, hai mắt Tiêu Viêm ánh lên những tia sáng kinh ngạc tột độ. Vì nếu như con lôi long này tụ linh thành công, nó sẽ giống hệt như Tịnh Liên yêu hỏa năm xưa, biến thành một thực thể cửu huyền kim lôi có trí tuệ. Thế nhưng cũng vì vậy mà bây giờ, cửu huyền kim lôi sẽ bắt buộc phải bước vào trạng thái suy yếu và sơ hở nhất của bản thân. Cũng vì vậy, ý đồ xấu liền lóe lên trong đầu Tiêu Viêm. Cùng lúc này, bản thể của cửu huyền kim lôi đang phải gánh chịu một sự cắn trả kinh hoàng từ chính năng lượng hủy diệt trong cơ thể mình. Một cơn bão sấm sét nổ tung lan tỏa ra xung quanh. Đứng từ xa chứng kiến, Tiêu Viêm liếm môi, chấn động trước sự khủng khiếp của quá trình tụ linh này. Nhìn nó, Tiêu Viêm thầm tự nhủ nói, chỉ có thể cầu phú quý trong nguy hiểm. Nói rồi, Tiêu Viêm quyết định đứng chờ, chỉ ra tay khi cửu huyền kim lôi rơi vào trạng thái suy yếu, bằng không sẽ lập tức rút lui. Cùng lúc này, đám hắc ma lôi xung quanh đã không dám đuổi theo Tiêu Viêm nữa, bọn nó phát ra những âm thanh kỳ dị, mang theo sự bi ai buồn bã. Như cảm nhận được sự nguy kịch của đồng loại, vô số hắc ma lôi phô thiên cái địa nối đuôi nhau, lao thẳng vào thân thể cửu huyền kim lôi để trợ giúp. Dù có sự trợ giúp sức kia, tuy nhiên linh khí trong mắt cửu huyền kim lôi vừa tụ lại tán, thân thể vàng rực dần trở nên ảm đạm. Thế thế, Tiêu Viêm lắc đầu lẩm bẩm, xem ra tên to xác này phải thất bại rồi. Dứt lời, khi cửu huyền kim lôi kiệt sức nằm im chịu trận, đám hắc ma lôi xung quanh cũng ngừng trùng kích, cúi đầu kêu lên thê lương. Nhận thấy sinh vật khổng lồ đã không còn tỏa ra khí tức nguy hiểm, Tiêu Viêm khẽ thốt lên, tụ linh thất bại. Dứt lời, hắn lập tức đạp hư không, lao thẳng vào sâu trong lôi hải. Đám hắc ma lôi thấy thế liền phẫn nộ gào thét định lao lên, nhưng thấy Tiểu Y, tụi nó liền khựng lại vì e ngại.
Cùng lúc đó, Tiêu Viêm đã đáp xuống ngay trước đầu con lôi long. Nhìn vào đôi mắt đang dao động của nó, Tiêu Viêm liền nói: đem lực lượng của ngươi cho ta giúp ngươi tụ linh. Lực lượng cường đại của ngươi là trở ngại lớn nhất đối với việc ngưng tụ linh trí. Nói rồi, Tiêu Viêm đặt nhẹ bàn tay lên mảnh lông lân giữa hai mắt con quái thú. Một ngọn lửa màu hồng phấn tuôn ra từ ngón tay. Cửu Huyền Kim Lôi vì khát khao có được linh trí nên không hề phản kháng, chấp nhận buông bỏ sức mạnh. Ngay lập tức, nguồn lôi quang chói mắt bị rút mạnh ra ngoài, cô động thành một con lôi long năng lượng đang dãy giụa. Tiêu Viêm bùng phát ngọn lửa hồng phấn hóa thành tấm lưới khổng lồ, trói chặt lấy nó. Làm xong, hắn quát lớn: "Phong!" Dứt lời, Tiêu Viêm búng ra một giọt huyết sắc, vẽ thành trận pháp tiến vào lưới lửa. Chiếc lưới co rút lại, biến thành một hình lôi long nhỏ xíu rồi chui thẳng vào cơ thể của Tiểu Y để nó thuần hóa. Lúc này, Cửu Huyền Kim Lôi sau khi mất hết sức mạnh, chỉ còn là một con kim long nhỏ bé dài khoảng 10 trượng. Tiêu Viêm khẽ vuốt đầu nó, đôi tay biến hóa thủ ấn, nhanh chóng tụ tập linh khí trong thiên địa thành một mầm mống linh trí rồi chậm rãi đưa vào thân thể nó. Do sức mạnh bấy giờ đã giảm xuống cấp bậc đấu tôn, quá trình tu linh diễn ra vô cùng thuận lợi mà không gặp bất kỳ sự cắn trả nào nữa. Nhìn đôi mắt chú rồng nhỏ bừng sáng linh khí, Tiêu Viêm mỉm cười nhẹ nói: sau này ngươi là Cửu Huyền Kim Lôi duy nhất trong trời đất này có được linh trí. Dứt lời, Tiêu Viêm dứt khoát xoay người, hóa thành một đạo hồng mang lao nhanh ra khỏi lôi trì. Ở phía sau, chú rồng nhỏ Cửu Huyền Kim Lôi đăm đăm nhìn theo bóng lưng người vừa cứu mạng mình, khắc sâu hình bóng ấy vào tâm trí suốt đời không quên. Vừa bước ra khỏi hư không lôi trì, Tiêu Viêm nhanh chóng ngoảnh đầu nhìn lại, nhận thấy không có bất kỳ biến động bất thường nào bám theo, hắn mới thực sự trút bỏ được tảng đá đầy nặng trong lòng và lặng lẽ thở phào nhẹ nhõm. Tiếp theo, Tiêu Viêm giơ tay, ngọn lửa màu hồng phấn lập tức uốn lượn xung quanh và Tiểu Y bay ra ngoài. Trên cánh tay của Hỏa Linh lúc này xuất hiện thêm một đường long văn màu vàng, tỏa ra dao động hủy diệt khiến người ta phải dựng tóc gáy. Tiểu Y căm tức nhìn Tiêu Viêm, trong miệng phát ra tiếng kêu non nớt: "Iwa", đầy bất mãn vì bị bắt phong ấn một thứ nguy hiểm như vậy vào cơ thể. Lực lượng Cửu Huyền Kim Lôi vốn vô cùng mạnh mẽ, ngay cả Tịnh Liên yêu hỏa như Tiểu Y muốn luyện hóa cũng cực kỳ gian nan. Thấy vậy, Tiêu Viêm cười hắc hắc, sờ đầu trấn an Tiểu Y nói: "Yên tâm, không sao đâu." Nói rồi, Tiêu Viêm đăm chiêu nhìn đường long văn màu vàng lẩm bẩm: thứ này cho dù là Tịnh Liên yêu hỏa của Tiểu Y cũng khó luyện hóa, xem ra chỉ có thể để từ từ mà thôi, ta không tin không làm gì được ngươi. Nói rồi, hắn vung tay thu Tiểu Y vào cơ thể lẩm bẩm: đi lâu như vậy, có lẽ nên về Long Đảo rồi. Dứt lời, đôi cánh xương màu xanh hồng lập tức mở rộng, xung lên vài cái rồi đưa thân hình hắn bắn đi như tia chớp hướng về phía xa. Khi đặt chân trở lại Long Đảo, Tiêu Viêm không khỏi kinh ngạc trước sự thay đổi diện mạo nơi đây. Trên bầu trời, những thân hình thái hư cổ long khổng lồ thỉnh thoảng bay vút qua, phát ra tiếng ngâm trầm thấp vang dội. Chứng kiến lực lượng hùng hậu này, Tiêu Viêm thầm mừng vì mối quan hệ gắn kết giữa Liên Minh và Long Đảo sẽ giúp địa vị của Thiên Phủ Liên Minh vững chắc. Rất nhanh, Tiêu Viêm thân hình lóe lên mấy lần, liền đáp xuống một tòa đình viện yên tĩnh. Thấy hắn, Thải Lâm và Tử Nghiên giật mình kinh hãi, nhưng rồi nhanh chóng nhận ra và vui mừng reo lên: "Tiêu Viêm!" Đáp lại, Tiêu Viêm mỉm cười như Tử Nghiên cười nói: "Chỉ 2 tháng trôi qua mà Long Đảo đã biến hóa như thế, năng lực làm Long Hoàng của ngươi cũng cao đấy chứ. Ngươi biến mất gần 2 tháng, nếu còn không chịu về thì chúng ta sẽ phái người đến Lôi Trì tìm ngươi đó. Thực lực của ngươi lại tăng lên sao? May mắn gặp được kỳ ngộ ở hư không Lôi Trì, thực lực cũng gia tăng lên ngũ tinh đấu thánh hậu kỳ." Nghe vậy, cả Thải Lâm và Tử Nghiên chỉ biết cười khổ trước tốc độ tu luyện kinh khủng này. Tiếp theo, biết rõ mọi chuyện ở Long Đảo đã đi vào quỹ đạo, Tiêu Viêm mở lời hỏi: "Hôm nay Thái hư cổ Long tộc đã đi vào quỹ đạo, chắc cũng không có chuyện gì ngoài ý muốn xảy ra nữa, có lẽ ta nên trở về Liên Minh." Nghe vậy, Tử Nghiên khẽ nhíu mày hỏi lại: "Phải đi rồi sao?" "Cũng được, Thiên Phủ Liên Minh vừa mới đánh bại Hồn Điện, danh tiếng đang thịnh, người chắc chắn không thể ở đây lâu, còn chuyện kết minh giữa hai thế lực thì cũng đã quyết định rồi, lần này trở về ngươi thông báo lên cao tầng Liên Minh đi. Cổ Long tộc vừa mới thống nhất, lúc này nên nghỉ ngơi lấy sức, các ngươi không nên lấn sâu vào vũng bùn Trung Châu quá sớm. Thái hư cổ Long tộc từ trước đến giờ luôn ân đền oán trả, ngươi cứu tộc ta 2 lần, tất cả tộc nhân đều không quên phần ân tình này, cho dù ngươi dính vào phiền toái như thế nào thì Thái hư cổ Long tộc vẫn vĩnh viễn là bạn bè của ngươi. Đây là lời trưởng lão, ta chỉ tham khảo rồi nói lại mà thôi. Yên tâm, đây là quyết định của toàn tộc, mặc dù ta là Long Hoàng nhưng không thể làm trái ý của bọn họ. Đây chính là hồi báo của Thái hư cổ Long tộc đối với một người bạn như ngươi. Giúp ta thăm hỏi các vị trưởng lão, sau này có thời gian rảnh ta sẽ trở lại thăm Long Đảo, nếu cần gì thì cứ sai người đến Long Đảo, tộc ta sẽ dùng toàn lực trợ giúp." Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu cười to một tiếng rồi dứt khoát bước vào khe không gian, Thải Lân cũng nhanh chóng lóe lên lao theo hắn. Sau động không gian khép lại, để lại phía sau một Tử Nghiên với khuôn mặt đượm vẻ buồn rầu trông theo. Và liệu rằng tập 204 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.